chào đi, chào đi, chào đi, chào đi, chào đi, chào đi, chào đi. Quay lại đây, quay lại đây. Cảm động không? Cảm động không? Kính thưa quý cha và quý vị quan khách, thay mặt cho Hội Education for the Poor, chúng con xin cảm tạ sự hiện diện của quý cha và quý vị quan khách trong ngày hôm nay. Sự hiện diện của quý cha và quý vị quan khách là một niềm khích lệ lớn lao cho các thành viên của Hội Education for the Poor. Chúng con rất tiếc hôm nay thì Đức cha Mai Thanh Lương không có mặt ở đây vì Ngài đi công tác ở Texas. Nhưng mà đặc biệt thì chúng ta có sự hiện diện của cha Vũ Khởi Phụng. Thưa quý vị, cha cũng là một người sáng lập tiên khởi của Hội Education for the Poor. Hoạt động của hội đã đạt được nhiều thành quả tốt đẹp và đó cũng là nhờ công của cha bên phía khi mà hội đi về Việt Nam để làm việc. Thì dạ thưa cha, chúng con xin cảm ơn cha rất nhiều. Và sau đây thì con xin được nói vài lời với các em trẻ. Hi everybody, we are very pleased to see so many young faces that are interested in seeing the work of education for the poor. We hope that you will be interested and you will find our cause worthy and will join us in our quest to help the poor overcome poverty through education. So once again, thank you very much for your presence today. Kính thưa quý vị, hôm nay tôi được đứng đây thì tôi nhớ lại cái cảnh của 6-7 năm trước. Cũng một lần tôi có dịp viếng thăm Hoa Kỳ và khi đó tôi đã cùng một số bạn trẻ ngồi lại với nhau để mà trao đổi về những gì chúng ta có thể làm được để giúp cho quê hương đất nước chúng ta. Và tôi nhớ là trong những cái lần trao đổi đó đã nảy ra cái ý kiến lập ra cái hội Education for the Poor. Ngày đó đến giờ thì tôi ít có dịp được trở lại Hoa Kỳ. Nhưng mà hàng năm tôi thấy cái kết quả của hội là hàng năm đều có mười mấy em, có 5 đến 20 em. Người Việt kiều có mà người Mỹ thiệt cũng có, đã trở về Việt Nam và đã mở những lớp về Anh văn, đã mở những lớp về kế toán, đã mở những cái câu lạc bộ nói tiếng Anh cho các em sinh viên của Việt Nam mình. Để mà cho hội được thành lập và được sống mạnh đó, chúng tôi phải đặc biệt kể đến sự giúp đỡ của Đức Giám mục Mai Thanh Lương. Ngài đã đồng hành với cái hội này từ những bước đầu và Ngài vẫn luôn luôn theo dõi gần gũi và cổ võ cho công việc của hội mỗi một khi mà Ngài có dịp. Chúng tôi rất tiếc là hôm nay Ngài đang mất công tác ở Texas, không thể đến được. Ngày Anh văn của mùa Hòa là một cái chương trình rất nóng bỏng đối với các sinh viên, học sinh nghèo bên Việt Nam vì cái sự mà đầu tư rất mạnh của các nước láng giềng. Như hồi nãy Xuân có nói thì hội Global Giving đã nói rằng là Anh văn là cái chìa khóa mở cửa cho các em học sinh nghèo để nó có thể nó tiến thân. Thì trong năm 2011 mùa hè vừa qua thì hội đã gửi được 14 em thiện nguyện viên từ các đại học về Việt Nam dạy cho học sinh tại 2 vùng ở Vinh. Thì trong cái summer đó thì là hội đã giúp được cho hơn 1.300 sinh viên tiến triển trong cái vấn đề học Anh văn. Thì cái chương trình này không có thể được hoàn tất nếu mà không có sự hiện diện của các em thiện nguyện viên. Thì xin quý vị cho hội được nói vài lời với các em. Cảm ơn các em. To all the volunteers of 2011 Summer English Program
We would like to really send you sincere and deepest thanks for all your work, for all your tenacity, for all your resilience in helping the underprivileged student in Vietnam. Without your help, the program, we cannot accomplish the program. And I would like to say that from all the mail that we receive from your students, they really, really miss you and really appreciate all the things that you have done for them. Is one of the main reasons for today's event is to acknowledge your work and to send you all the thanks that we, on behalf of your student. So when I call your name, please come up on the stage to receive your certificate of recognition. Tim Murphy. Coi chừng cái đầu. Trung Nguyên. Diane Lý. Long Bùi. Denise Ngô. Anthony Cường Trần. Audrey Hà. Vĩ Ngọc Nguyễn. Uyên Đình. Có muốn nói đôi lời về công tác mà các em đã làm. Thank you for coming out this evening in support of this wonderful organization. When I first heard about the mission of Education for the Poor, I was inspired by the work they were doing and anxious to be a part of it. As an anthropology major, I've always considered myself to be a member of an interconnected global community, and I felt that as a fortunate American, it was my responsibility to use my education and the skills I've been afforded and to pay it forward through helping others who have not been as fortunate, and this organization has given me the opportunity to do that. It is important for developing nations like Vietnam to be proficient in English, being that English is the official language of international finance, science, information technology, business, aviation, the internet, and diplomacy. By helping students in poor areas of the country become more competent in English grammar and pronunciation, we are giving them the tools they will need to build a better, more prosperous future for themselves and their families. Especially with billions of dollars being invested into Vietnam by multinational corporations, our students will be more competitive in the job market, in turn helping to break their cycle of poverty. While in Vietnam, I was shocked at what little they had, yet how happy they were. Experiencing their joy over the smallest of things put into perspective for me what was important in life. It reminded me that your worth should not be measured by how expensive your car is or how big your house, but rather it should be measured by how kind your heart is and how selfless your spirit.
I have been blessed many times in my life, and my trip to Vietnam was no exception. My students have taught me more than I could have ever imagined teaching them. I have been humbled by my time in your beautiful country, and I look forward to returning to continue to work towards the goal of this organization and spread its message of goodwill. With the support of donors like you, we are helping to change the future of Vietnam's youth for the better, and I hope you will continue to support this wonderful organization. Thank you. Xin chào quý vị. Con muốn nói xin lỗi tại vì tiếng Việt của con không phải tốt. Thì con có anh Trung này, anh Trung giúp con dịch tiếng Việt. Right there. My name is Ngọc and I volunteer to teach English this summer in Vietnam. Xin chào quý vị, trước hết con muốn xin lỗi vì tiếng Việt của con không có hay lắm. Con tên là Ngọc và con đã tình nguyện dạy tiếng Anh mùa hè này tại Việt Nam. Okay. Currently, I'm a high school math teacher. Prior to the summer, I had 2 years of teaching experience and I decided to volunteer this summer to further my professional development. Hiện nay con là giáo viên toán học một trường trung học. Trước khi mùa hè này con đã có 2 năm kinh nghiệm giảng dạy. Con quyết định tình nguyện mùa hè này để tiếp tục phát triển chuyên môn của con. I went to Vietnam with goals to simply teach my students to improve their English skills. I knew coming in that teaching English to the Vietnamese community would benefit my students. However, I did not expect my overall volunteer experience would be very life-changing. As a teacher, I know that time is always an issue. In my own classroom in Long Beach, I always feel I run out of time in my classroom. So many people have asked me, you go to Vietnam and you teach for 5 weeks. How do you make an incredible difference in these students' lives? Well, there's a famous Chinese proverb that says, you give a man a fish, you have fed him for a day. You teach a man 2 fish, and you have fed him for a lifetime. We did not simply give our students English for 5 weeks, but we taught them how to learn and use English for their future. We taught our students tools to further their English skills and to continue practicing their English even while we're gone. Cái này thì con nghĩ Ngọc muốn nói là mình không có thể cho tất cả các em con cá, nhưng mà mình chỉ cho em biết câu để mấy em tự câu mà ăn. Teaching in Vietnam is very different than teaching here in the States. There's something very unique and very special about the Vietnamese community. The level and respect and love that I received from my students were indescribable. And prior to volunteering in Vietnam, I never taught in a classroom before where I genuinely felt I was with family. I felt like I was teaching my brothers and sisters. And when you teach family, you help out your family. And it wasn't a sense of civic responsibility or obligation that I had to teach my students, but I want to help out my family. So why does one help their family? It's because you love them and you want to do everything in your power to help them learn and help them grow as a person. And one of my students testifies, thank you, Miss Nguyen, for not only teaching us English, but thank you for teaching us how to be a better person in this world. So thank you, EFTP, for giving me the opportunity to be in Vietnam, to teach, to learn, and to help out my family.